Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh dân gian quen thuộc nè. Bên trong thì có nhân đậu xanh kết hợp với nước lá dứa. Và mình thấy công thức này bánh cực kỳ ngon luôn á. Để qua ngày hôm sau bánh của mình vẫn dẻo mềm, không hề bị cứng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Mình nấu 100g đậu xanh, thì phần đậu này các bạn vào rửa sạch, mình ngâm nước trước cho nó mềm á, cho vào 300ml nước để nấu. Phần đậu đã nấu xong cho nó khô ráo vậy nè, nó chín là được rồi, mình để qua bên ha. Tiếp theo là mình dùng 100g bột năng, bên đây là 30g bột gạo nè, 100g đường, chút xíu muối, 300ml nước cốt dừa. Thì các bạn có thể xem thêm trong phần mô tả, mình để chi tiết hơn á. Pha bột thì các bạn cho hết lần lượt 2 loại bột vô. Đây là cái phần bột đậu xanh mình pha trước nha. Cho đường vô luôn nè. Mình sẽ xay cái đậu này cho nó mịn ra. Còn nếu mà không có xay thì khi mà nấu vừa chín các bạn dùng cái giá mình khuấy nhanh tay, thì đậu của mình nó sẽ mềm và nó nhừ, khỏi cần phải xay luôn. Bây giờ cho vào nó xay nè. Các bạn sẽ cho một ít nước cốt dừa vô. Mình sẽ xay cho cái hỗn hợp này nó mịn thì chút nữa cái bánh của mình ra nhìn nó sẽ đẹp hơn. Khi đậu nó mịn rồi các bạn sẽ cho hết vô trong cái thau bột để bắt đầu mình trộn bột nha. Rồi cái lượng nước cốt dừa còn lại thì mình tráng cái khuôn này luôn. Thì mình tráng cái cối nè, cho nó hết cái phần đậu, không có bỏ ha, bỏ cũng phí á. Rồi các bạn sẽ khuấy đều lên. Thì cái hỗn hợp này mình thấy cái lớp đậu xanh của mình sẽ pha nó nhiều hơn cái lớp lá dứa nha. Còn nếu mà các bạn thích cái hai lớp nó bằng nhau thì có thể tăng thêm chút xíu nữa, mình sẽ pha tiếp cái phần nước lá dứa. Trộn bột xong thì các bạn lọc nó qua cái rây để cho phần bột của mình nó mịn hơn. Tại vì mình dùng cái loại bột gạo hạt nè, cho nên là nó khó tan. Các bạn dùng loại mịn cũng được nữa, nó nhanh tan hơn. Tiếp theo là mình có một chén bột năng 150g, 50g bột gạo, 150g đường, chút xíu muối. Và đây là 100ml nước cốt dừa ép, 300ml nước lá dứa xay. Bây giờ bắt đầu mình sẽ pha bột nè, mình cũng cho hết lần lượt 2 loại bột vô. Đây là cái phần lá dứa, cho nên là mình dùng cái phần bột năng và bột gạo thì công thức nó khác cái lớp đậu xanh. Mình sẽ múc ra một muỗng canh bột cho vào trong cái chảo. Các bạn sẽ cho hết lượng đường vô. Mình lấy trùng sơ với một ít nước lá dứa nha, khoảng 200ml thôi. Cái bước này giúp cho bột của mình nó sệt hơn và mình có thể đổ bánh liền, không có cần phải để lâu cho bột nghỉ á. Khuấy cho nó tan ra mịn hoàn toàn luôn nha. Để qua bên đi. Rồi bây giờ mình cho cái phần nước lá dứa còn lại vô để trộn bột nè, cùng với nước cốt dừa. Mình cho thêm vài giọt màu thực phẩm đó nha. Còn nếu các bạn không thích thì bỏ qua. Cho thêm màu là giúp cho cái màu lá dứa của mình hấp lên nó tươi hơn, nó không có bị sậm màu. Cũng trộn cho cái hỗn hợp bột này nó tan mịn ra. Phần bột của mình nó tan vậy là được rồi đó. Bắt cái phần nước mà lấy trùng nè, mình đem lên trên chảo để lửa vừa thôi, các bạn khuấy liên tục. Thì cái bước này là mình thấy bánh của mình nó có độ mềm ngon, mà nó để nguội nó không có bị cứng á. Thì còn nếu các bạn không có thích cái bước này thì mình bỏ qua, cho bột trực tiếp vô cũng không sao nha. Rồi bột còn đang nóng thì các bạn cho hết vào trong cái thau bột luôn. Cái nước lấy trùng thì mình có thể hấp bánh ngay luôn. Còn nếu các bạn không có làm cái bước này thì mình trộn bột xong mình để cũng khoảng 15 phút cho đến nửa tiếng để cho bột nó nghỉ thì nó mới ngon. Giờ mình thấy bột của mình nó sệt lại vậy nè, nó sệt và nó thơm lắm. Sẽ lọc nó qua cái rây nha, tại vì những cái lợn cợn hồi nãy phần bột nó chưa có được mịn. Các bạn lọc cho nó kỹ. Khuôn này thì mình dùng khuôn 18, quét sơn lớp dầu rồi hấp nóng khuôn. Nước trong nồi cũng sôi thì khuôn cũng hấp nóng rồi. Các bạn sẽ khuấy đều hai cái phần bột này. Cái lớp đậu xanh thì nó nhiều hơn, cho nên là mình sẽ dùng cái lớp đậu xanh đổ trước. Khuôn nóng thì các bạn hãy cho vô nha, bánh nó sẽ không có bị dính.
Lớp đầu này thì mình hấp 5 phút với lửa trên trung bình. Sau 5 phút là cái lớp bột nó trong lại nó đặc thì mình cho tiếp cái lớp lá dứa lên khoảng 150g. Mỗi một lớp thì các bạn nhớ mình hấp 5 phút với lửa trên trung bình là được cái lớp bột nó trong lại là được. Mình đổ tiếp cái lớp kế. Và đây là cái lớp cuối cùng nè, mình phủ đều 2 lớp đậu xanh ở ngoài rìa. Và lớp cuối các bạn hấp 20 phút cho nó chín hẳn nha. Sau 20 phút thì mình tắt bếp luôn được rồi. Bánh của mình nó chín rồi đó. Lấy khuôn bánh ra chờ cho nó nguội một chút rồi mình hãy lấy ra khỏi khuôn, nó sẽ dễ hơn, nó không có bị dính. Mình để vô trong cái thau nước ngâm cho nó nhanh. Bánh nhìn hấp dẫn quá ha, lớp bề mặt nó mịn nè. Đây là cái lớp đậu xanh ở bên trên, ở bên dưới cũng lớp đậu xanh luôn. Và mình xen 3 lớp lá dứa. Nhìn cái bánh quá trời ngon luôn các bạn ơi. Có nước cốt dừa nên cầm lên cái bánh nó bóng. Mà nó bánh này đặc biệt là phải có nước cốt dừa béo. Và màu lá dứa mình xay ra nó phải thơm thì ăn nó mới ngon. Còn nếu các bạn thích thơm hơn nữa có thể cho vào một chút xíu vani ở trong cái lớp đậu xanh. Cắt ra những cái lát mỏng mỏng. Bánh da lợn lá dứa, một món ăn huyền thoại của người miền Tây. Vừa có cái độ béo bùi, vừa có cái độ thơm ngon. Cắt càng mỏng thì các bạn thấy cái độ dai ngon của bánh nè. Kết hợp với đậu xanh thì mình thấy nó bùi bùi ha. Nhưng mà hai cái lớp này mình làm nó sẽ không có bị mềm bở mà cũng không có quá dai đâu. Mình ăn trong ngày không hết, cứ để yên đừng có cắt thì qua ngày hôm sau các bạn ăn vẫn ngon luôn. Cái lớp mặt nó cũng không có khô nữa. Bánh dai dai mềm mềm, thơm phức, béo nước cốt dừa. Độ ngọt cũng đậm đà nha. Nếu mà ít ngọt hơn thì các bạn có thể giảm đường, hoặc là thích ngọt đậm đà thì có thể tăng đường. Công thức này là mình làm thấy nó vừa luôn thích hợp để làm bán luôn. Thì mỗi một miếng nhỏ nhỏ các bạn cắt ra thì mình bán khoảng 3.000 miếng ha. Bánh rất là ngon luôn các bạn. Làm trong cái ổ bánh mà mình rất là thích. Mình có rất là nhiều cái công thức để làm bánh da lợn. Nhưng mà công thức này là mình thấy bánh ngon, béo, thơm, ngọt cũng vừa luôn. Ăn ít hoặc là nhiều hơn thì các bạn cứ nhân đôi lên là được nha. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ mình, chia sẻ các video nữa nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.